Chào Nị. Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Nay mình tiếp tục đi tới thời kỳ Baroque nha Nị. Baroque, tên gì nghe lạ vậy ta? Baroque bắt nguồn từ từ Barocco trong tiếng Bồ Đào Nha. Đó là tên một viên ngọc có hình dáng nó hơi lạ vậy nè Nị. Thì đó cũng là tính chất của phong cách Baroque luôn đó Nị. Lạ, kịch tính, xa hoa và có phần hơi lố nữa. Đây là ví dụ nè. Bên trái là một tác phẩm điêu khắc tên là Pieta của Michelangelo thuộc thời kỳ Phục Hưng. Và bên phải là tác phẩm Cực Lạc của Thánh Teresa của Gian Lorenzo Bernini thuộc thời kỳ Baroque. Nị thấy cái bức tượng bên trái cảm giác nó tĩnh hơn, ổn định hơn, kiểu như là có người mẫu ngồi yên làm mẫu cho mình tạc vậy đó. Còn bức tượng bên phải thì cho mình cảm giác như là đang chuyển động, quằn quại và đồng thời cũng nhiều chi tiết hơn nữa. Đó cũng là tính chất của âm nhạc thời kỳ này đó. Ví dụ như nốt rê, mình đánh bình thường là dày. Nhưng vào thời kỳ Baroque sẽ có một cái kỹ thuật tên là tremolo và nốt rê sẽ thành ra vậy. Khi đánh nguyên một đoạn dài thì mình sẽ có giai điệu sau đây. Nghe thử nha. Nghe hay mà đúng không Nị? Thì Baroque bắt đầu từ khi nào? Câu trả lời là khi opera ra đời ở châu Âu vào khoảng năm 1600. Mà lưu ý là opera không phải xuất hiện lần đầu tiên ở châu Âu đâu nha Nị. Ở Nhật Bản, Trung Quốc và cả Việt Nam mình nữa đã có những hình thức opera của riêng mình từ tận thế kỷ thứ 13 rồi. Thì opera nghĩa là gì? Đơn giản thôi, là kịch hát. Thay vì mình diễn kịch nói thì mình hát. Thì kịch bản của opera thời kỳ này chủ yếu là từ những chuyện thần thoại hay những vở kịch từ thời Hy Lạp và La Mã. Vở opera đầu tiên cũng là mốc đánh dấu cho sự ra đời của thời kỳ Baroque là vở Orfeo của Claudio Monteverdi. Thì nội dung vở này nó kịch tính ảo ma Canada lắm Nị. Orfeo là câu chuyện của một anh chàng tên là Orfeo và hành trình của anh xuống địa ngục để giải cứu người yêu đã mất của mình. Cốt truyện hấp dẫn ha Nị. Giờ mình sẽ xem thử một trích đoạn trong vở opera này nha. De miei lunghi aspri tormenti, quando i sassi ai miei lamenti rispondean fatti pietosi. Vi ricordo boschi ombrosi, ti ricordo boschi ombrosi. Dite allor non vi sembrai, allor non vi sembrai più d'ogni altro sconsolato, or fortuna sti cangiato ed avvolto in festa i guai. Dite allor non vi sembrai più d'ogni altro sconsolato. Nghe cũng là lạ ha Nị. Ngoài Monteverdi thì thời này cũng có rất là nhiều nhạc sĩ lừng lẫy, điển hình nên là Bach, Vivaldi. Mình sẽ nói về hai ông này trong bài sau nha Nị. Purcell, Scarlatti và Handel. Thật ra tiếng Anh gọi là Handel, nhưng mà cô quen gọi là Handel rồi nên thôi cứ gọi vậy đi. Trong đó, Handel có một tác phẩm rất là nổi tiếng, đó là vở Oratorio Messia. Tiếng Việt dịch là Đấng Cứu Thế. Thì Oratorio tạm dịch là thanh sướng kịch. Nó giống y như opera vậy Nị. Khác cái là ca sĩ không có cần phục trang, không cần diễn, cũng không có nhảy múa gì hết chỉ đứng yên chỗ hát thôi. Giờ mình sẽ nghe một trích đoạn trong vở Messia này nha. Đây là khúc Hallelujah rất là nổi tiếng và thường được hát trong nhà thờ vào mỗi dịp phục sinh đó Nị. Mời Nị nghe nha. Hallelujah,
Nghe hào hùng quá ha Nị. Nhạc cụ của thời kỳ này cũng đã có sự thay đổi so với thời kỳ phục hưng. Violin đã xuất hiện và trở thành nhạc cụ số 1 trong dàn nhạc vào thời kỳ này. Ngoài ra thì để đệm cho violin trong dàn nhạc hai loại nhạc cụ được dùng khá phổ biến nữa đó là harpsichord, là ông tổ của đàn piano mà trong bài trước mình đã tìm hiểu rồi đó. Và cái thứ hai là theorbo, là cái cây đàn khổng lồ này nè Nị. Tiếng của nó sẽ nghe như này. Rồi, thì hai cái loại đàn này sẽ dùng làm bệ đệm ở cao độ thấp, cho violin trình diễn giai điệu chính ở cao độ cao hơn. Người ta gọi cái thủ pháp này là basso continuo, tức là một âm trầm cứ kéo dài để đệm cho cái phần giai điệu chính nhảy múa bên trên Giờ để kết thúc mình sẽ nghe một tác phẩm tiêu biểu cho thủ pháp basso continuo này, và cũng là một trong những tác phẩm thời Baroque nổi tiếng nhất đến tận bây giờ. Đó là bản Canon in D của Pachelbel. Thì hẹn gặp lại Nị vào bài sau với Vivaldi và khúc nhạc 4 mùa nha. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị, nghe nhạc nha Nị.